Thời Sir Alex Ferguson còn dẫn dắt Manchester United, người ta không lạ gì với các khái niệm giòn của mùa chuyển nhượng, một khái niệm nửa đùa nửa thật mà các fan Man United ở Việt Nam đặt ra mỗi kỳ chuyển nhượng. Cụ thể, theo những Manusians ở Việt Nam, cứ mỗi khi mùa chuyển nhượng đến, Ashley Young đã thi đấu như lột xác, thậm chí người ta còn đùa là Cristiano Ronaldo người Anh mỗi khi vào sân. Thế nhưng khi mùa chuyển nhượng đi qua, Ashley Young lập tức thể hiện sự bạc nhược thường thấy của mình, một sự bạc nhược đã trở thành thương hiệu của hậu vệ trái người Anh. Ở thời điểm hiện tại, ở Man United cũng có một người như thế, luôn tỏa sáng ở đúng thời điểm, như cái cách mà Ashley Young tỏa sáng ở đúng những kỳ chuyển nhượng. Tuy nhiên, thời điểm người này tỏa sáng là thường đến khi anh đang trên đà bị sa thải bởi câu lạc bộ chủ quản. Người được nhắc đến ở đây không ai khác chính là huấn luyện viên Ole Gunnar Solskjaer. Thời còn thi đấu, Solskjaer là một cầu thủ ít khi tỏa sáng, nhưng một khi đã tỏa sáng thì thường đến ở những thời khắc quan trọng, thậm chí cực kỳ quan trọng với đội bóng cũng như sự nghiệp của ông. Đầu tiên phải kể đến mùa giải 2018-2019, mùa giải Solskjaer trở thành huấn luyện viên tạm quyền của Quỷ Đỏ. Ở thời điểm đó, người ta cứ nghĩ rằng Solskjaer chỉ có thể làm huấn luyện viên tạm quyền trong một khoảng thời gian ngắn, để rồi sau đó nhường chiếc ghế này lại cho Mauricio Pochettino, người đang được cho là chuẩn bị đến Man United sau khi mùa giải kết thúc. Tuy nhiên, sau trận thắng tuyệt vời trước PSG trên chính sân nhà của đội bóng nước Pháp, Solskjaer lập tức được sự tín nhiệm tuyệt đối từ đội chủ sân Old Trafford, thậm chí trao hẳn cho Solskjaer một bản hợp đồng chính thức, mở ra một thời kỳ mới cho Man United cũng như cuộc đời của huấn luyện viên người Na Uy. Kể từ đó, Manchester United bắt đầu chuỗi 14 trận thắng, chỉ để thua 3 trận trong số 19 trận thời điểm đó, đạt tỷ lệ chiến thắng tới 73,7%, còn đó giúp Solskjaer vượt cả chính ông thầy cũ của mình là Sir Alex Ferguson, người chỉ đạt tỷ lệ 59,7%. Thậm chí ở mùa giải trước, Solskjaer còn vượt qua cả thành tích trước đó được lập ở mùa giải 28-29. Cụ thể, theo trang thông tin của người hâm mộ Man United, United Report, tân huấn luyện viên của Man United giành được chuỗi trận thắng lên đến 19 trận, trong đó có 13 trận không để thủng lưới, ghi được 50 bàn, một thành tích cực kỳ đáng nể với một huấn luyện viên dẫn dắt một tập thể có phần thất thường như United. Tuy nhiên ở mùa này, mọi thứ lại rất khác với Solskjaer. Đội bóng của chiến lược gia người Na Uy ở thời điểm hiện tại thi đấu vô cùng thất thường. Họ vẫn có được những trận thắng cực kỳ đậm như chiến thắng 5-0 trước Leipzig, trận đấu mà Rashford đã thực hiện thành công một cú hat-trick vào lưới của đội bóng nước Đức. Nhưng trên hết, Man United ở chiến thắng 5-0 trước Leipzig có thể xem là một trận đấu vẻ vang về mặt chiến thuật của Solskjaer. Không thể phủ nhận, đó là trận thắng tuyệt vời khi xét đến việc Solskjaer đang đối đầu với một trong những người trẻ sáng giá nhất trên bàn ghế huấn luyện, Julian Nagelsmann. Hay trước đó vài tuần là thắng lợi ngay trên công viên các hoàng tử trước PSG. Chiến thắng đó còn vẻ vang hơn cả trận thắng Leipzig, nhất là khi xét đến việc Man United ở trận đấu đó bị xem là cửa dưới so với nhà Á quân Champions League. Thế nhưng, như đã nói ở trên, con đường của Man United mùa giải này không phải lúc nào cũng có những chiến thắng tuyệt vời như thế. Có những thời điểm, họ khiến cho những Manusians phải thở dài ngao ngán, thậm chí bực bội khi chứng kiến sự bạc nhược đến khó tin trong lối chơi. Đầu tiên, phải kể đến trận đấu gặp Brighton and Hove Albion. Trận đấu mà United phải nhờ đến quyết định cuối cùng của VAR để có được quả penalty dẫn đến chiến thắng cuối cùng khi trận đấu đã kết thúc trước đó. Dù có được chiến thắng ở trận đấu này, người hâm mộ Man United vẫn không hề cảm thấy vui, nếu không muốn nói là có phần ức chế khi nhìn thấy đội nhà phải nhờ đến sự can thiệp của công nghệ ở những phút bù giờ để có được 3 điểm. Tệ hơn nữa là trận đấu gặp Tottenham vào ngày 4 tháng 10, trận đấu mà Man United đã bị người cũ của họ, Jose Mourinho cùng các học trò nã đến 6 bàn vào khung thành. Đến lúc này, người ta sẽ phải tự đặt ra câu hỏi, đâu mới là bộ mặt thật của Man United ở mùa giải năm nay? Họ mạnh hay yếu vậy? Câu trả lời thật ra rất đơn giản. Man United ở thời điểm hiện tại chưa mạnh, nếu không muốn nói là yếu và rời rạc. Tuy nhiên, họ lại có được một vũ khí bí mật, đó là sự khó đoán trong lối chơi. Thực sự, rất khó có thể nắm bắt được hết những gì mà tập thể Solskjaer làm được cho đến thời điểm hiện tại. Có những trận, họ sẽ lui về phòng ngự một cách tiêu cực, thậm chí nhường hẳn phần sân cho đối phương như trong trận gặp Chelsea. Nhưng cũng có lúc họ sẽ áp đảo đối phương ngay từ đầu như trận gặp PSG. Chính vì vậy, các đội bóng dường như không thể có được một đấu pháp hợp lý, thậm chí không thể nắm bắt được ý đồ chiến thuật của Man United, dẫn đến hệ quả tất yếu là để thua dưới tay Quỷ Đỏ. Thêm vào đó, sức trẻ của Man United cũng là một lý giải cho sự thất thường này của họ. Chính điểm mạnh này ở hàng tiền đạo đã giúp cho United có được tốc độ, sự linh hoạt cần thiết ở những pha bóng, đặc biệt là những pha bóng ở hành lang cánh, nơi mà Wan-Bissaka, Mason Greenwood, người dạo gần đây trở thành một tiền đạo cánh phải. Tuy nhiên, anh vẫn có xu hướng ngoặt vào trong ở những tình huống cần đến những đường tạt bóng vào trung lộ. Đó là chưa kể đến việc Man United hiện tại đang có cả Cavani, người vừa có được một màn trình diễn xuất sắc trong mùa áo đội bóng mới. Vậy, đâu mới là nguyên nhân dẫn đến sự thất thường này? Câu trả lời nằm chính ở điểm mạnh của họ mùa này, đó là một đội hình trẻ. Như đã nói ở trên, đội hình của Man United là một đội hình có tuổi đời còn khá trẻ. Chính vì vậy, United đang rất thiếu một, hay nói đúng hơn
là một nhóm cầu thủ có thể vực dậy tinh thần đội bóng ở những thời điểm khó khăn, hay nói cách khác, những cá tính mạnh mẽ và cho thấy tư chất đàn anh của mình trong đó. Trong quá khứ, dù là qua thời cầu thủ nào đi nữa, thì Man United vẫn luôn có những người đàn anh như thế trong đội hình, nhất là ở vị trí tiền vệ trung tâm, vị trí được xem là trọng yếu nhất trong đội hình quỷ đỏ. Sau trận đấu gặp Southampton, trận đấu mà Man United phải được đua tỷ số ngoạn mục với những vị thánh, Roy Keane đã dành hẳn vài phút để chỉ trích Fred, tiền vệ trung tâm người Brazil, ở chương trình bình luận sau trận đấu. Cụ thể, theo Roy Keane, Fred đã để Southampton có được một vị trí đá phạt quá thuận lợi, gần như biếu không cho Southampton một cơ hội cực kỳ ngon ăn. Cuối cùng, ông đưa ra kết luận rằng tiền vệ trung tâm của Man United là một kẻ lười nhác. Nghe qua thì có vẻ Roy Keane đã hơi khắt khe với người hậu bối đáng tuổi con cháu của mình, nhưng thực sự với những gì mà Fred đã thể hiện trong trận đấu gặp PSG hôm qua, thực sự khó có thể chấp nhận. Cụ thể, chính anh suýt chút nữa đã khiến đội nhà lâm vào cảnh bế tắc khi tắt bóng một cách thô bạo với người đồng đội cũ là Ander Herrera, khiến anh phải nhận thẻ vàng thứ hai rời sân sau khi đã nhận một thẻ vàng trước đó ở tình huống hút đầu với Leandro Paredes. Rõ ràng, với vị trí của một tiền vệ trung tâm, Fred cần phải cho thấy sự điềm tĩnh và cái đầu lạnh, chứ không phải sự thô bạo không đúng lúc như thế. Điều thứ hai mà chúng ta thấy ở thời điểm hiện tại, đó là Man United không có nổi một đội trưởng thực sự. Dù đang là người mang đội trưởng, nhưng Harry Maguire lại không hề cho thấy được tư chất đó anh. Một hình ảnh khác xa so với Nemanja Vidic, một trong những người đội trưởng máu lửa và vĩ đại nhất lịch sử. Nhiều người sẽ cho rằng Bruno đang dần cho thấy tư chất này ở Anh. Tuy nhiên, tiền vệ người Bồ Đào Nha vẫn chưa thể trở thành một đội trưởng đúng nghĩa của Man United, một người thủ lĩnh mang dòng máu quỷ thật sự khi chưa thể hiện chút gì đó mạnh bạo và cứng rắn, những thứ mà gã trung vệ lừng danh một thời người Serbia đem lại. Vậy, đâu sẽ là giải pháp cho Man United ở thời điểm hiện tại? Câu trả lời có lẽ nằm ở Edinson Cavani. Bản hợp đồng và có được màn ra mắt khá thành công trong chuyến làm khách đến sân của Southampton. Tuy nhiên, một mình Cavani thôi thì không thể vực dậy tinh thần một Man United đang thiếu rất nhiều sinh khí và một người đội trưởng có thể vực dậy cả một đội bóng. Cavani rất giỏi, điều đó không ai phủ nhận, nhưng để đạt được đến tầm của Zlatan Ibrahimovic, người đồng đội cũ của Cavani, người từng đưa Man United đến với ngôi vương Europa League bằng một đội hình rệu rã như thời Mourinho, hay một AC Milan từng lâm vào khủng hoảng lên đầu bảng Serie A, tiền đạo người Uruguay sẽ cần rất nhiều thời gian để có thể làm được. Tuy nhiên, vấn đề lớn nhất lúc này nằm ở Solskjaer. Người cần phải gấp rút tìm ra giải pháp ở hàng phòng ngự cũng như tuyến tiền vệ, hai khu vực trọng yếu của Man United.